Trong đời sống văn hóa tinh thần người Việt, tình yêu cuộc sống, con người và cảnh sắc thiên nhiên luôn thấm đẫm những giá trị hồn cốt dân tộc. Ở nhiều tác phẩm hội họa, dòng chảy thuần khiết ấy đã được các nghệ sĩ tài hoa phác họa, tạo dấu ấn bản sắc Việt Nam hòa trong dòng chảy văn hóa nhân loại. Tháng 4 mang sự nồng ấm ngay trong sắc trắng tinh khôi của những bông loa kèn. Lương Xuân Nhị gợi ra độ dày, độ xốp trên những cánh hoa. Vẻ đẹp của chúng nổi bật hơn nữa trong bố cục chia theo chiều dọc giữa màu nóng và màu lạnh. Ông đã sắp đặt một tổ hợp tĩnh vật cùng hoa loa kèn, trong đó đặc biệt là bức tranh chủ đề trèo của Bùi Xuân Phái và một tấm khăn thổ cẩm. Những mảng màu rực rỡ này cùng với hoa làm nên tính nhịp điệu cũng như sự cân bằng cho tác phẩm. Nghệ thuật của Lương Xuân Nhị luôn hướng đến cảm xúc thẩm mỹ nhẹ nhàng và sâu lắng. Ở tác phẩm này, dường như ông đang phát triển đề tài phụ nữ trong lao động với bối cảnh nông trường trong series những tác phẩm cùng chủ đề. Các nhân vật được sắp xếp vào bố cục tương đối linh hoạt. Màu áo của họ cộng hưởng cùng từng sắc độ từ cánh đồng hoa thuốc lá, tạo nên vẻ đẹp dung hòa giữa con người với tự nhiên, khi những bông hoa khoe sắc tô điểm cho khung cảnh của các nhân vật nữ. Tác phẩm đậm chất Việt Nam, từ chi tiết nón đội đầu của các nhân vật đến bầu không khí quen thuộc gần gũi giữa những người phụ nữ khi họ cùng nhau làm việc. Từ một bảng màu ấm nóng, Nguyễn Trung khắc họa nét thanh xuân trong bố cục theo chiều ngang, dáng nằm của người thiếu nữ. Dáng thế nhân vật được bổ trợ bởi những mảng màu tương phản. Sắp đặt ở tiền cảnh là những trái bưởi, một sản vật đặc trưng của châu Á cũng như Việt Nam. Màu sắc họa sĩ chọn để mô tả những trái bưởi có sự biến thiên, tương ứng và phù hợp trong bảng màu của tác phẩm. Chiếc đĩa màu sáng bày những trái bưởi dường như là điểm hội tụ cuối cùng đối với tác phẩm, khi ánh mắt của nhân vật và người xem cùng được thu hút về đó. Có thể nói, họa sĩ đang ca ngợi vẻ đẹp của tự nhiên với con người và sản vật cùng thuộc về những kết quả tươi đẹp của nó. Trong di sản nghệ thuật với hàng trăm tác phẩm chất liệu lụa, sơn mài, sơn dầu, họa sĩ Nguyễn Trọng Kiệm ghi dấu ấn với các sáng tác mỹ thuật đề tài thời kỳ kháng chiến. Tranh phong cảnh của ông cũng mang một ngôn ngữ tạo hình riêng, thuần khiết, truyền tải tinh thần dân tộc. Tác phẩm Đường quê với chất liệu sơn dầu trên vải, sử dụng gam màu trầm, nhẹ, mở ra một không gian làng quê yên ả, thanh bình. Trên con đường nhuốm sắc đỏ, Nguyễn Trọng Kiệm khắc họa nhịp sống thường ngày của làng quê Việt bằng góc nhìn và ngôn ngữ nghệ thuật riêng. Hơi thở cuộc sống, nét sinh hoạt và lao động bình dị in trên bóng lưng áo nâu sồng, hình ảnh người nông dân trên đường đồng áng trở về và trên đôi vai trĩu nặng quang gánh. Không gian làng quê thanh bình cũng được khắc họa với hình ảnh ngôi chùa, mái nhà lúp xúp, chiếc cổng nhỏ đặc trưng kiến trúc làng quê Bắc Bộ. Uốn theo đường làng là mảng tường cong mềm mại, giản mướp, chuồng chim câu, đụn rơm. Nhịp sống ấy lặp đi lặp lại mỗi ngày, trở thành chất liệu quý để họa sĩ chất chiêu và truyền tải. Đó cũng là nhãn quan chân thực và xúc cảm của ông về cuộc sống trong lát cắt của thời gian và không gian trước ngưỡng cửa đổi mới. Sinh tại Mỹ Tho, nhưng phần lớn thời gian trong cuộc đời, họa sĩ Mai Văn Hiến sống và gắn bó với Hà Nội. Học khóa 17 trường mỹ thuật Đông Dương, Mai Văn Hiến là cái tên nổi bật của mỹ thuật thời kỳ kháng chiến, một trong những người đặt nền móng cho nghệ thuật hiện thực cách mạng. Tác phẩm Những mảng màu ký ức được ông vẽ năm 1991, khắc họa một lát cắt về cuộc sống bình yên, in dấu tiềm thức của một thế hệ sống và trưởng thành sau những năm đổi mới đất nước. Trung tâm tác phẩm là hình ảnh người phụ nữ bên thành ban công nhìn ra khoảng sân trời, dáng vẻ thả trôi cảm xúc. Ấn tượng thị giác được tạo nên từ bố cục sắc nét với những ngôi nhà ngói đỏ, nền tường vàng rực rỡ
hòa với kiến trúc mang đặc trưng nơi thờ tự có mảng tường ghi xám, mái ngói đầu rồng, cây cau vươn thẳng giữa sân vườn xanh lá. Tổng thể là nét hài hòa, an yên, mô tả đặc trưng cảnh quan không gian sống thời kỳ sau đổi mới ở miền Bắc. Nhận diện thời gian không gian trở nên rõ nét với tạo hình ô cửa sổ nhỏ, bậc thang nối khoảng sân trời, dường như được tác giả phác họa từ góc nhìn đối diện hoặc hướng từ trên xuống. Khơi gợi cảm xúc hứng khởi, mong đợi và niềm tin về những đổi thay trong cuộc sống, cũng khẳng định giá trị tinh thần, tư tưởng của tác phẩm, ghi lại dấu ấn ký ức một thời kỳ lịch sử. Trong lịch sử mỹ thuật Việt Nam, họa sĩ người Huế Tôn Thất Đào ghi dấu ấn với nhiều bức tranh phong cảnh về miền cố đô. Nét đẹp cổ kính quê hương được ông khắc họa đậm nét với các tác phẩm về kiến trúc cung đình, chùa, lăng, miếu, cảnh sắc thiên nhiên, tập tục và truyền thống văn hóa con người với cốt cách riêng của đất Kinh Kỳ. Nằm trong hệ thống kiến trúc di tích đền, chùa, lăng tẩm cố đô, ngôi cổ tự độc đáo chùa Từ Hiếu nổi tiếng là biểu tượng thiêng liêng của đạo hiếu trong Phật giáo, gắn liền với câu chuyện thiền sư Nhất Định dựng am an dưỡng để chăm sóc mẹ già ốm nặng. Ngôi chùa là nơi thờ phụng, giáo dục về lòng hiếu thảo, trở thành điểm đến của đông đảo người dân và du khách. Giá trị văn hóa lịch sử của ngôi chùa hiện hữu đầy cảm xúc trong tranh Tôn Thất Đào, người con xứ Huế luôn nặng lòng với quê hương. Ông sử dụng ngôn ngữ gợi tả chi tiết để khắc họa đường nét, bố cục, mang tới sự rung động về nét đẹp thâm trầm cổ kính, u tịch và hoài niệm trên vóc dáng di sản văn hóa lâu đời. Hình bóng ngôi chùa in xuống mặt nước, tưởng tĩnh mà động. Sắc nâu, đỏ, xanh và bàng bạc của từng đường nét trên kiến trúc hòa quyện với không gian, tôn thêm nét thời gian trên dáng hình ngôi cổ tự, như một cách tinh tế nhất mà họa sĩ lưu lại bằng ngôn ngữ hội họa. Ngôi chùa cổ kính, đậm nét kiến trúc xưa, qua tranh Tôn Thất Đào, người yêu nghệ thuật được gặp lại nét đẹp ấy vẹn nguyên theo năm tháng. Nguyễn Nam Sơn là tên tuổi tiên phong của nghệ thuật hiện đại Việt Nam. Cuộc đời và sự nghiệp của ông được tôn vinh như một biểu tượng của tinh thần khai phóng và sự giao thoa văn hóa trong giai đoạn đầu thế kỷ 20 tại Việt Nam. Nam Sơn khéo léo chọn lọc và Việt hóa ảnh hưởng phương Tây để hình thành một phong cách nghệ thuật đậm dấu ấn dân tộc, để lại những tài sản nghệ thuật vô giá. Phong cảnh chùa Dư Hàng sáng tác năm 1955. Giai đoạn này, họa sĩ đã không còn dạy ở trường mỹ thuật. Tuy nhiên, ông vẫn không lãng quên việc sáng tác. Nhiều tác phẩm thấm đượm tinh thần nghệ thuật truyền thống. Bức tranh vẽ phong cảnh ngôi cổ tự có nguồn gốc từ thời Tiền Lê, một trong những ngôi chùa tuổi đời lớn nhất ở thành phố cảng Hải Phòng. Chất liệu phấn đỏ và than chì trên giấy tạo nên sự đồng điệu từ kỹ thuật, phương tiện kết nối với ý tưởng, bút pháp để họa sĩ vẽ nên khúc nhạc thiền giữa không gian đậm màu sắc linh thiêng và trầm mặc. Chùa Dư Hàng Phúc Lâm Tự, dáng vẻ cổ kính mờ ảo, ẩn hiện trong làn sương khói, hòa quyện với những ngọn non xa trùng điệp. Bố cục vững vàng, độ xa gần rõ nét, những tầng cảnh trí thể hiện chiều sâu hút mắt của phong cảnh. Trung tâm là kiến trúc cổ kính, mái đao cong vút, cùng với cây cối, núi non gợi dáng dấp cổ xưa. Tác phẩm cũng có những chỉ dấu tạo liên tưởng về thời gian, với hình ảnh lá cờ phướn trên ngọn tre, gợi tả thời điểm sáng tác có thể vào mùa xuân. Tác phẩm đã vẽ nên một không gian thiền định, cõi tâm linh giàu bản sắc văn hóa Phật giáo, nơi sự hòa quyện giữa thiên nhiên và kiến trúc đưa tâm hồn con người tìm về sự tĩnh tại. Qua thời gian, tư tưởng nhân văn của đạo Phật cùng những giá trị văn hóa bản sắc Việt vẫn thể hiện thông điệp bền bỉ vượt thời gian,
khắc ghi giá trị trường tồn trong đời sống tinh thần người Việt. Trần Phúc Duyên là họa sĩ Việt Nam duy nhất vẽ tranh sơn mài ở châu Âu. Tên tuổi của ông đặc biệt dấu ấn với những đề tài thâm đẫm hồn Việt. Người xem luôn cảm nhận rõ trong phần lớn các tác phẩm này một tình yêu quê hương trĩu nặng, bên cạnh sự tỏa sáng về tài năng và tâm hồn mẫn cảm. Quê hương yêu dấu là đề tài quen thuộc trong tranh Trần Phúc Duyên. Trong tác phẩm, họa sĩ sống trong tiềm thức nhớ quê khi khắc họa phong cảnh vùng mạn ngược. Với chất liệu sơn mài và bút pháp nghệ thuật điêu luyện, Trần Phúc Duyên đã tạo nên một tác phẩm nghệ thuật giá trị, một không gian sâu thẳm với bố cục, đường nét và sắc màu tinh tế, khiến những tâm hồn yêu cái đẹp không khỏi kiếm tìm mỹ từ mô tả. Bố cục xa gần, hoa sắc vàng, sáng, vẫn đậm tinh thần phương Đông, nhưng cho thấy những dịch chuyển về thời gian tác phẩm ra đời vào khoảng những năm 1970. Tranh sơn mài của Trần Phúc Duyên giai đoạn này có màu sáng dần lên so với thời kỳ trước. Đây là quãng thời gian hơn một thập niên sau khi họa sĩ rời Việt Nam năm 1954, bộc lộ tình cảm da diết với quê hương. Trong tiềm thức ấy, Trần Phúc Duyên luôn khắc khoải hình bóng quê nhà. Nỗi nhớ hiện lên là một lát cắt về cuộc sống miền ngược, với hình ảnh quen thuộc như người phụ nữ dân tộc Bồng Con, cảnh chăn trâu, giã gạo, nhà sàn, dòng suối, rặng tre và những dãy núi phía xa ẩn trong làn mây mờ khói tỏa. Giá trị của tác phẩm cũng được khẳng định không chỉ qua chất liệu, ngôn ngữ, bút pháp nghệ thuật mà còn ở tinh thần thông điệp gửi gắm của tác giả. Với Trần Phúc Duyên, hội họa chính là ngôn ngữ để diễn tả nỗi niềm thương nhớ. Năm 2023, nhân dịp trao tặng lại Bảo tàng Mỹ thuật Việt Nam 2 tác phẩm của họa sĩ Phùng Phẩm, bà Ellen Behrens, cựu Phó Đại sứ Hà Lan tại Việt Nam đã dành tặng những lời tôn vinh ông. Phùng Phẩm là một điển hình đáng tự hào về sự giàu có của văn hóa Việt Nam. Nhịp đại ngàn là âm điệu cuộc sống được họa sĩ Phùng Phẩm khắc họa bằng ngôn ngữ của nghệ thuật sơn mài, vẽ nét đẹp trong đời sống văn hóa, sinh hoạt ở Tây Nguyên. Vùng đất nắng gió mang đến cho con người sự hào sảng, phóng khoáng trong lối sống, tính cách cùng những giá trị văn hóa. Dưới nếp nhà truyền thống, người phụ nữ trong trang phục có đường nét hoa văn đặc trưng đang thực hiện những động tác giã gạo. Nhịp chảy khoan thai tạo nên âm thanh vốn có giữa không gian đại ngàn, tạo nét đẹp văn hóa luôn được đồng bào trân trọng giữ gìn. Những bức tranh Phùng Phẩm luôn mang ấn tượng thị giác mạnh, tạo hình vạm vỡ, khúc chiết, những mảng màu rạng rỡ được giản lược tối đa sắc độ, đường nét. Qua thời gian, giá trị của những tác phẩm còn được khẳng định qua ánh nhìn thấm đẫm tình yêu thương mà họa sĩ dành cho cuộc sống. Tình yêu thiên nhiên, cuộc sống mang đặc trưng hồn Việt được bộc lộ rõ nét trong bức sơn mài Tự tình dưới trăng của họa sĩ Nguyễn Khang. Tác phẩm này là một ví dụ tốt, minh chứng cho khả năng biểu cảm của chất liệu sơn mài, chất liệu mà họa sĩ đã xử lý ở cấp độ bậc thầy. Tạo hình hàn lâm, chủ đề nặng tính lãng mạn, trăng, nước, hoa lá cùng một cặp ngựa đang nô đùa. Chất sơn then mang đến cho tác phẩm độ sâu thẳm thu hút ánh mắt. Trên nền sơn then, Nguyễn Khang chỉ cần đi những nét đơn giản để gợi ra một vùng nước mà cặp ngựa đang là chủ thể trong đó, với tiếng động của nước, tiếng động gió gây ra, tiếng chân ngựa và có lẽ cả nhịp thở của chúng khi chúng chuyển động. Tất cả làm nên một tổng thể hấp dẫn với phép ẩn dụ dành cho tình yêu.